Chào mừng các cậu đã quay trở lại kênh Way to Way Cartoon. Để thay đổi không khí trong video ngày hôm nay thì chúng ta hãy cùng nhau quay trở lại với series Adventure Time với nhân vật Tree Trunks. Nhân vật kỳ lạ nhưng đôi lúc lại rất đỗi đáng yêu. Cô voi tí hon này xuất hiện xuyên suốt series, nhưng cuộc đời của Tree Trunks lại xuất hiện như những mảnh ghép nhỏ được lồng ghép vào trong các tập phim. Và giờ chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu về cuộc đời của Tree Trunks nhé. Let's go! But that isn't the best apple pie. Tree Trunks là bạn của Finn và Jake và thường được hai cậu bạn này gọi với cái tên tắt là TT. Cô chính thức được giới thiệu trong tập 1/1 Slumber Party Panic và tập 12/1 Evicted, nhưng chỉ xuất hiện trong vài giây. Ngay sau đó, Tree Trunks đã trở thành nhân vật chính trong tập 4/1 cùng tên, kể về cuộc hành trình tìm quả táo pha lê. Nhưng đến cuối tập phim, Tree Trunks đã cắn một miếng táo pha lê và bị nổ tung một cách bí ẩn trong sự ngỡ ngàng của Finn và Jake. Cho đến tập 8/2 Crystals Have Power, Tree Trunks đã quay trở lại. Cô xuất hiện với sức mạnh vô đối và bị kiểm soát bởi Crystal Dimension, khiến TT trở nên điên loạn và cố gắng biến Finn trở thành người trị vì Crystal Dimension cùng cô. Nhưng rất may, Finn và Jake đã đánh bại đám kỵ sĩ pha lê và cứu cô khỏi sự kiểm soát của Crystal Dimension. So embarrassed. Oh, shush, Tree Trunks. Trong tập 11/3 Apple Thief, Tree Trunks cho rằng đã có kẻ bí ẩn nào đó ăn cắp những trái táo của cô. Vậy là nhóm bạn Finn, Jake, Mr. Pig và Tree Trunks đã cùng nhau giải mã bí ẩn này. Đây cũng chính là lần đầu tiên Tree Trunks gặp Mr. Pig, để rồi chúng ta có một mối tình lãng mạn giữa cô và Mr. Pig trong tập 4/4 Dream of Love. Tình yêu rồi sẽ nở thành hoa trái. Mr. Pig và Tree Trunks đã có một hôn lễ trong tập 44/5 Apple Wedding. Tưởng rằng đây sẽ là một hôn lễ hoàn hảo cho đến khi vua xứ U xuất hiện với vai trò là người chứng hôn cho Tree Trunks và Mr. Pig thay vì công chúa Bubblegum. Do quá tức giận, Bubblegum đã nhốt hết tất cả mọi người có mặt trong đám cưới vào ngục của Vương quốc Kẹo. Nhưng chính nhờ sự dễ thương của cặp đôi này mà Bubblegum đã phải quyết định thả tất cả mọi người. Cứ nghĩ đây là cuộc hôn nhân lâu dài, nhưng kết hôn một thời gian, Tree Trunks lại muốn ly dị Mr. Pig. Trong tập 2/6 Escape from the Citadel, Tree Trunks định nói lời ly dị với Mr. Pig, nhưng chưa kịp nói hết câu thì tiếng chuông reo lên. Trước cửa nhà họ là The Lich giờ đã hóa nhỏ thành đứa trẻ dễ thương ngây thơ. Đây chính là thứ gắn kết của hôn nhân giữa Mr. Pig và Tree Trunks. What about you, Mama? Is your life perfect? Me? Cứ tưởng đến đây là chúng ta có thể biết hết về Tree Trunks rồi, nhưng thực sự chúng ta đã lầm. Đường tình của nàng voi Tree Trunks rắc rối hơn các cậu tưởng rất nhiều. Trong tập 6/9 Ring of Fire, quá khứ của Tree Trunks được tiết lộ. Tree Trunks sinh ra và lớn lên tại Tiny Mammal Kingdom. Từ bé, Tree Trunks đã luôn có ước mơ trở thành nhà phiêu lưu. Những ước mơ của cô tạm gác lại vì Randy, một chú hàm mã màu xám, cầu hôn cô trong đúng ngày tốt nghiệp. What? Baby, let me be your adventure. Đây cũng là người chồng đầu tiên của Tree Trunks. Cả hai đã có một hôn lễ nho nhỏ, nhưng ngay khi họ đi tận hưởng tuần trăng mật, Tree Trunks đã bỏ luôn Randy để chạy theo ước mơ phiêu lưu của mình. Trong quãng thời gian rong ruổi trên biển, Tree Trunks đã trở thành cướp biển và gặp một thành viên trên tàu lạ trôi giặt đến có tên là Danny. Nàng voi của chúng ta đã đổ đường đừng trước nhan sắc của Danny và kết hôn không nghĩ ngợi. Tree Trunks đã bỏ làm cướp biển và cùng Danny là một gia đình nhỏ trên một hòn đảo. Cho đến khi Tree Trunks phát hiện ra Danny kết hôn với mình vì hắn muốn Tree Trunks bỏ tàu, bỏ sự nghiệp làm cướp biển của mình. Vậy là cuộc hôn nhân lại đi đến hồi kết. Mr. Fiduti. Tree Trunks cũng đã mặc xác hắn ta trên hòn đảo mà ôm kho báu của mình đi để lập nghiệp. Cô trở thành chủ tập đoàn của một công ty vận chuyển bằng tàu. Tại đây, Tree Trunks đã gặp Wyatt, một chàng thư ký nhút nhát. Cả hai cuối cùng cũng đã đi đến hôn nhân. Hey! Tree Trunks quyết định bán công ty và để lại hết số tiền cho vua xứ U. Còn cô và Wyatt thì về quê để trồng rau nuôi cá. Cuộc hôn nhân tuy có lâu hơn những mối tình trước của Tree Trunks, nhưng rồi cũng đi đến ly dị vì Wyatt quá cuồng bánh tá của Tree Trunks mà trở nên điên loạn. Huh? Sau 3 cuộc hôn nhân thì cuối cùng Tree Trunks đã tìm thấy Mr. Pig. Có lẽ thứ mà Tree Trunks cần không phải là đàn ông đẹp trai hay gia tài, mà là một gia đình nhỏ với đứa con Sweet Pea là chuyến phiêu lưu tuyệt vời nhất của đời cô rồi. Tree Trunks có thân hình nhỏ nhắn, là một cô voi màu vàng với một vài nếp nhăn trên da. Cô có một chiếc nơ nhỏ buộc ở đuôi và hai tai tựa như găng tay lò nướng. Sau khi kết hôn với Mr. Pig, TT đã đeo nhẫn cưới ở tay trái. Đây là ngoại hình chúng ta thường thấy ở Tree Trunks.
Cũng có lúc Tree Trunks xuất hiện với ngoại hình mới. Trong tập 6 phần 9, Rings of Fire là tập mà chúng ta thấy Tree Trunks được thay đổi ngoại hình linh hoạt nhất. Tree Trunks. Mr. Fire Duty, pick up that mop, you bug. Khi làm cướp biển, Tree Trunks đã mặc áo bra màu đen và quần bó kẻ dọc đen trắng cùng với bịt mắt màu đen có biểu tượng quả táo màu đỏ ở trên đó. Hồi còn trẻ, Tree Trunks mặc áo màu trắng cùng với váy tím nhạt và tô điểm bởi khăn quàng cổ màu hồng cam nhạt. Khi là chủ công ty, Tree Trunks mặc bộ suit màu xanh vàng và tô son đỏ rất ra dáng nữ chủ tịch. Tree Trunks có tính cách rất nhẹ nhàng, tựa như những người phụ nữ đứng tuổi ở miền Nam nước Mỹ, cùng với đó là chất giọng Texan và sự lịch thiệp trong cử chỉ và lời nói. I savvily invested my pirate treasure. Trong các tập Tree Trunks là nhân vật chính, cô thường xuyên tự đẩy bản thân mình vào chỗ nguy hiểm vì cô quá ngây thơ và tin tưởng người khác, ngay cả lũ quỷ cố gắng hại mình. Finn luôn cho rằng Tree Trunks có một trái tim mềm yếu. Tree Trunks rất thích nướng bánh, đặc biệt là bánh táo. Cô luôn làm bánh cho Finn và Jake và luôn quan trọng từng chiếc bánh mình làm ra phải thật hoàn hảo. Nếu chiếc bánh bị một con ruồi đậu, cô cũng sẵn sàng bỏ đi. Tree Trunks cũng rất yêu quý những người bạn của mình, đặc biệt là Finn. Cô từng thừa nhận mình rất yêu Finn, hay trong lúc bị kiểm soát, cô còn muốn bắt Finn về làm chồng của mình. Và có một điều bí mật khá ít người biết về Tree Trunks, đó chính là cô có mối quan hệ bí mật với một người ngoài hành tinh. Nghe thì có vẻ hơi khó tin, nhưng Tree Trunks đã có con đàn cháu đống ở một hành tinh khác. Trong tập 18 phần 8, High Strangeness, người chồng ngoài hành tinh của Tree Trunks đã xuất hiện để thăm cô. Đó là lần đầu tiên và đây cũng là lần duy nhất ta thấy được một gia đình bí ẩn của Tree Trunks. Chưa cần nói đến Mr. Pig đã bất ngờ như thế nào, thế nhưng chính bản thân chúng ta ở ngoài cuộc thì cũng không thể tin được mức độ lăng nhăng của cô nàng này. Tree Trunks không có khả năng chiến đấu với quái vật, nhưng cô cũng có một số khả năng đặc biệt. Chiếc vòi của Tree Trunks có thể kéo dài thêm 1 mét so với độ dài bình thường. Cũng giống như một số loài voi khác, Tree Trunks có thể hút một lượng lớn nước và phun thẳng về phía kẻ địch. Và có vẻ như Tree Trunks cũng có sức mạnh khá lớn. Trong tập 11 phần 3, Apple Thief, với sức mạnh của mình, cô đã tự phá nát còng tay khiến cho đội cảnh vệ chuối phải thốt lên câu Wow! Đôi khi với kiểu make up của mình, Tree Trunks có thể thu hút kẻ địch. Điều này khá tiện lợi khi cô có thể đánh lạc hướng kẻ địch cho đồng đội xông lên tấn công. Khi Tree Trunks ăn táo pha lê, cô có khả năng bay và bắn năng lượng ra từ vòi khiến kẻ địch bị thiêu rụi trong giây lát. Khả năng thì khá là đặc biệt, nhưng do bị kiểm soát bởi Crystal Dimension nên Tree Trunks không giữ nổi lý trí mà suýt chút nữa tiêu diệt Finn và Jake. Vậy tạm thời, đó là câu chuyện và những điều các cậu cần biết về Tree Trunks. Cô voi này bề ngoài có phần ngây thơ nhưng lại ẩn chứa một cuộc đời đầy bí ẩn. Nhưng điều quan trọng nhất là sau những chuyến phiêu lưu của riêng mình, cuộc đời của cô vẫn gắn liền với gia đình nhỏ cùng Mr. Pig và Sweet Pea. Các cậu thấy sao về Tree Trunks? Hãy comment ý kiến của mình phía bên dưới. Đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của Way to Weird Cartoon để đón xem những video tiếp theo. Cảm ơn các cậu và xin hẹn gặp lại trong những video lần tới. Way to Weird out.